dân ta phải biết sử ta. Hy vọng sau khi nghe chuyện, sẽ giúp các bạn có thêm kiến thức và yêu thích lịch sử nhiều hơn. Chúc các bạn nghe truyện vui vẻ. Theo các bạn, trong những hình này, đâu là tổ tiên cổ xưa của người Việt? Trong video sẽ có câu trả lời cho các bạn, khi xem xong hy vọng các bạn cũng không bất ngờ. Là con người, ai cũng có cội nguồn đối với cá nhân, là gia đình, là gia tộc. Còn đối với một dân tộc, cội nguồn là quá khứ nơi dân tộc đó được sinh ra và lớn lên. Vấn đề tìm cội nguồn là một vấn đề bức thiết, được nhiều dân tộc trên thế giới chú tâm tìm hiểu. Người Việt cũng như vậy, họ cũng rất quan tâm, trăn trở tới việc mình có nguồn gốc từ đâu, mình từ đâu sinh ra và dân tộc mình lớn lên như thế nào. Các giả thuyết về nguồn gốc của người Việt đã sớm được đưa ra trong giai đoạn Pháp thuộc bởi các học giả người Pháp. Trong các giai đoạn sau đó, nhiều thuyết khác nhau cũng đã được đưa ra bởi nhiều học giả, bao gồm cả Việt Nam và nước ngoài để giải thích nguồn gốc của người Việt, dựa trên các hướng nghiên cứu khác nhau. Số lượng thuyết được đề ra cho tới nay cũng không ít, nhưng chưa có thuyết nào đưa ra được một kiến giải trọn vẹn về nguồn gốc của người Việt. Số lượng giả thuyết được đề ra cho tới nay cũng không ít, nhưng chưa có thuyết nào đưa ra được một kiến giải trọn vẹn về nguồn gốc của người Việt. Mình xin giới thiệu đến các bạn thuyết người Việt từ phía Nam đi lên và đi ngược lại về Việt Nam. Thuyết này xuất hiện vào những năm đầu của thế kỷ 21, theo The National Academy of Science Mỹ. Ngày 29 tháng 7 năm 1990, tiến sĩ Ji Chu dựa vào khoa học di truyền DNA, chứng minh rằng người hiện đại đầu tiên xuất hiện ở Đông Phi Châu. Cũng trong năm này, giới khoa học gia nghiên cứu về nguồn gốc loài người trên thế giới đều thừa nhận thuyết người hiện đại xuất hiện ở Đông Phi Châu là đáng tin cậy nhất. Đồng thời, trong khoảng 10 năm tiếp đó, các khoa học gia khảo cổ này cũng đã tính được thời gian những hậu duệ của người hiện đại tản mát dần ra khắp mặt đất theo những lộ trình khá hợp lý. Họ đã tính được người hiện đại có mặt trên trái đất cách đây khoảng 150.000 năm. Trải qua nhiều giai đoạn sinh sôi nảy nở, con cháu họ đợt này qua đợt khác lan tràn qua miền Tiểu Á rồi chia làm hai nhánh lớn, một lan dần về phía đông và một lan dần về phía tây. Nhánh đi về phía đông, cách đây khoảng 100.000 năm, nhiều nhóm lan dần về phía đông rồi tách làm hai hướng. Vào thời điểm này, các eo biển và hải đảo trên thế giới thường là đất liền vì mực nước rất thấp, hướng đông bắc, lan về phía đông, băng qua Ấn Độ, rồi tới phía bắc các nước Đông Dương. Họ lan dần lên Đông Á và có mặt ở khắp vùng đất lục địa Trung Hoa ngày nay. Nhóm này trở thành thủy tổ của giống Miêu, tức Viêm, về sau gọi là Bách Việt. Cách đây 60.000 năm, người cổ rời khỏi châu Phi di cư tới khắp nơi trên thế giới. Trong số đó có những người đi tới Việt Nam và Đông Nam Á. Người Việt có nguồn gốc sâu xa từ những người cổ Đông Nam Á, tới từ châu Phi này. Những người cổ rời khỏi châu Phi sinh sống tại Việt Nam và Đông Nam Á, với nhiều dấu tích tìm được, trong đó nổi tiếng nhất là văn hóa Hòa Bình, được chia thành các giai đoạn với các văn hóa tìm thấy như sau: Hòa Bình sớm hay Tiền Hòa Bình, có niên đại tiêu biểu là Di chỉ Thẩm Khuyên, khoảng 32.000 năm trước công nguyên, Mái Đá Điều, Mái Đá Ngầm, khoảng 23.000 năm trước công nguyên, Hòa Bình giữa hay Hòa Bình chính thống, tiêu biểu bởi Di chỉ Xóm Trại, khoảng 18.000 năm trước công nguyên, Làng Vành, khoảng 16
500 năm trước công nguyên, hòa bình muộn, tiêu biểu bằng di chỉ ở Thẩm Hoi, khoảng 10.900 năm trước công nguyên, Sủng Sàm, khoảng 11.350 năm trước công nguyên, văn hóa hòa bình, là văn hóa có đặc trưng đá cuội được ghè đẽo và đục lỗ. Đặc trưng văn hóa hòa bình phân bố khắp Việt Nam, Lào, Thái Lan và lên cả vùng phía Nam Đông Á, bao gồm cả vùng đồng bằng sông Châu, như hình minh họa phía dưới. Bên cạnh đó là những đặc điểm từng vùng như mộ táng với tư thế nằm co, mộ có nắp, chúng ta nhìn thấy ở đây là bản đồ phân bố của văn hóa hòa bình. Đường gạch chéo là khu vực văn hóa hòa bình. Các chấm tròn là các khu vực có đá đục lỗ, các chấm vuông là các khu vực có tán với tư thế nằm co, vòng tròn màu đỏ là khu vực tiềm năng có người cao, vòng tròn màu xanh là khu vực tiềm năng có mộ có nắp. Các di chỉ hòa bình chính thống và sau đó không lâu tìm thấy được, đều là những di chỉ nằm tại phía trên vùng cao, thực tế còn một lượng lớn người cổ, cùng thời với người hòa bình, sinh sống tại vùng đồng bằng Vịnh Bắc Bộ. Đây là nhóm cốt lõi để dần dần hình thành nên tộc Việt. Tại đồng bằng này, người cổ đã phát triển nông nghiệp lúa nước và có sự tăng trưởng rất nhanh chóng về dân số so với thời kỳ săn bắt hái lượm. Theo công trình của Malcolm và Cộng sự, thì người hòa bình hay người cổ Đông Nam Á lục địa là người Negrito, có hệ gen gần nhất với người bản địa quần đảo Andaman thuộc nhóm ông Negrito, và người Yumon, thế Holocene sớm và giữa, khoảng 12.000 đến 2.500 năm trước. Những người cổ Đông Nam Á thời tiền sử có diện mạo tương tự như thế này. Trong ảnh là thổ dân Yarawa, người bản địa Andaman, Ấn Độ. Hướng di cư lên phía Bắc theo các nghiên cứu di truyền. Các nghiên cứu di truyền cũng đã thể hiện hướng di cư lên phía Bắc. Trong thời tiền sử vào thời điểm hơn 12.000 năm trước, các cư dân cổ Đông Nam Á đã di cư lên phía Bắc Đông Á và Nam Đông Á trong thời điểm biển tiến, khiến vùng đồng bằng phía Nam biến mất. Nghiên cứu đầu tiên khởi nguồn cho nhận định về cuộc di cư này chính là công trình của tiến sĩ Yi Chu cùng 13 đồng nghiệp khác tại các trường đại học và viện nghiên cứu lớn nhất. Ở Trung Hoa, nhóm này đã công bố một công trình nghiên cứu di truyền học có tên Genetic Relationism of Population in China, đăng trong tạp chí Hàn Lâm Viện Khoa học Quốc gia của Hoa Kỳ. Công trình này của nhóm tiến sĩ Yi Chu đã đưa ra khẳng định về nguồn gốc của người Trung Hoa, và nói chung, người Đông Á là do giống người ở Đông Nam Á đi lên. Những người này có gốc gác từ châu Phi, đã đi đến Đông Nam Á qua ngã Nam Á từ nhiều năm trước. Tổ chức bộ gen người Hugo với công trình Mapping Human Genetic Diversity in Asia đăng trên tạp chí Science năm 2009, nghiên cứu kiểu biến thiên hình thái gen trên 73 sắc dân châu Á và 2 sắc dân ngoài châu Á. Đã xác định người Đông Nam Á là nguồn gốc chính của người Đông Á. Kết quả nghiên cứu di truyền của Hô Dong và Cộng sự năm 2010 cũng cho thấy người Đông Á có nguồn gốc chính là từ Đông Nam Á. Nghiên cứu của Chuan Chao Oan và Cộng sự năm 2013 đã phát hiện một dòng di cư rất lớn từ Đông Nam Á vào thời điểm 12.000 năm trước lên vùng Động Đình, Dương Tử. Dòng di cư này cũng đã đi lên cả vùng đồng bằng sông Hoàng Hà. Bản đồ thiên di của những người cha cho thấy, dòng di cư lên phía Bắc, làm cốt lõi cho sự hình thành chủng Mongolic. Trong bản đồ thiên di nhân loại theo dòng cha ở trên, chúng ta có thể thấy được dấu gen M122 xuất hiện tại phía Nam Đông Á, hoặc Nam Đông Á khoảng 10.000 năm trước khi Bắc tiến, đồng thời với sự lan tỏa của kỹ thuật trồng lúa nước. Đây chính là dòng di cư lên phía Bắc của người cổ Đông Nam Á, sinh sống tại vùng đồng bằng Vịnh Bắc Bộ trước đó. Những công trình này đã chứng minh hướng di cư lên phía Bắc trong thời tiền sử tại vùng Đông Á. Các nhóm dân có nguồn gốc Đông Nam Á đã di cư tới vùng Động Đình, Dương Tử và vùng Bắc Đông Á, đồng bằng sông Hoàng Hà, để định cư, và dần dần hình thành cộng đồng tộc Việt tại đây. Dấu tích lúa tìm thấy tại các di chỉ Sia Hoang khoảng 9.000 năm trước, và Sang Sang khoảng 11.000 năm trước, tại vùng hạ lưu Dương Tử, tỉnh Chiết Giang.
Sự hình thành tộc Việt. Các cư dân cổ có gốc Đông Nam Á, khi di cư lên vùng phía Bắc, họ đã định cư tại vùng Động Đình, Dương Tử và vùng phía Bắc Đông Á. Tại các vùng đất này, họ bắt đầu xây dựng đời sống văn minh, với các văn hóa cao miếu, khoảng 5.000 tới 3.500 năm trước công nguyên, Hà Mẫu Độ, 5.000 tới 4.500 năm, Mã Gia Banh, 5.000 tới 3.000 năm, Lăng Gia Thang, 3.800 tới 3.500 năm, tại vùng Động Đình, Dương Tử với nông nghiệp lúa nước, và các văn hóa Hồng Sơn, 4.700 tới 2.900 năm, Đại Vấn Khẩu, 4.300 tới 2.400 năm, Ngưỡng Thiều, 5.000 tới 3.000 năm, tại vùng Bắc Đông Á với nông nghiệp trồng cả lúa và kê. Bản đồ minh họa nguồn gốc và tiến trình phát triển, và di cư lên xuống vùng Đông Á, của người Tiền Việt và tộc Việt. Bản đồ cũng thể hiện vị trí và phân bố tương đối của các văn hóa lớn, trong trung kỳ thời đá mới tại vùng Bắc Đông Á và Nam Đông Á. Các cư dân tại hai vùng đã di chuyển, và tương tác với nhau khá thường xuyên, có sự pha trộn gen dần dần theo thời gian. Nghiên cứu di truyền mới đây của Chao Ninh và Cộng sự năm 2020 đã cho thấy sự dịch chuyển của cư dân trồng lúa tại vùng Động Đình, Dương Tử, Nam Đông Á, tới vùng Hoàng Hà trong giai đoạn đồ đá mới. Các cư dân Tiền Việt vùng Bắc Đông Á vào khoảng 5.300 năm trước đã di cư về vùng Động Đình, Dương Tử để hình thành tộc Việt, xây dựng nên các văn hóa Lương Chữ và Thạch Gia Hà. Với sự hợp chủng của người cổ gốc Đông Nam Á tại vùng Bắc Đông Á với người Bắc Á, sau đó là sự hợp nhất của người Bắc Đông Á với người Nam Đông Á tại Động Đình, Dương Tử, nên gen của người Việt, Kinh, hệ ngữ Nam Á, và người Giai, hệ ngữ Tai Kadai, có khoảng 30% gen của người Bắc Đông Á với dấu tích tìm được tại hang Diffuser Gate và 60% gen tại vùng Dương Tử. Tộc Việt thời điểm đó hình thành bởi các nhóm dân cư có phần tách biệt nhau về mặt địa lý, điều kiện giao lưu có phần bị hạn chế, nên di truyền mỗi vùng lại có phần khác nhau, điều đó tạo ra những sự thiếu thống nhất về mặt di truyền trong giai đoạn sớm, khi mới hình thành tộc Việt, phải tới khoảng 2.700 năm trước, thì gen tộc Việt mới hòa trộn đều hơn tại vùng Động Đình, Dương Tử, tạo ra sự thống nhất về di truyền, trước khi cư dân tộc Việt ở đây lại tiếp tục di cư ngược về Việt Nam. Dòng di cư ngược Nam của các cư dân tộc Việt. Các cư dân tộc Việt sau đó đã di cư về Việt Nam. Những nghiên cứu di truyền đã thể hiện rất rõ ràng dòng di cư này từ vùng Động Đình, Dương Tử với thời điểm hơn 4.000 năm trước về Việt Nam và Đông Nam Á lục địa và hải đảo. Các nghiên cứu di truyền về cuộc di cư của tộc Việt. Nghiên cứu của Viện Nghiên cứu Hệ gen Việt Nam, Viện Nhân chủng và Tiến hóa Max Planck, Đức, Phòng Thí nghiệm Động lực học ngôn ngữ của Đại học Lyon Pháp năm 2019, đã thể hiện người Việt có nguồn gốc chủ yếu là những người di cư từ Nam Đông Á về Việt Nam. Cách đây từ 2.700 tới 4.000 năm trước, nghiên cứu gen của Hugh Malcolm và các cộng sự năm 2018 cũng có quan điểm tương đồng với nghiên cứu của Viện Hệ gen Việt Nam, hợp tác với các chuyên gia Pháp, Đức. Cả hai nghiên cứu di truyền trên đều dựa trên các bộ gen cổ và các bộ gen hiện đại. Mô hình di cư ở Đông Nam Á thời tiền sử được xây dựng nên gồm hai lớp từ châu Phi tới Đông Nam Á vào khoảng 30.000 tới 60.000 năm trước, và từ Đông Á di cư ngược về cách đây khoảng 2.700 tới 4.000 năm. Các tuyến di cư chính giữa Nam Đông Á và Đông Nam Á thời cổ đại. Nghiên cứu về nhân chủng học dựa trên hình thái xương sọ năm 2019 cũng cho thấy nhân chủng học người Việt hiện đại hình thành do dòng di cư từ 4.000 năm trước từ sông Dương Tử. Mô hình di cư hai lớp của cư dân cổ theo hình theo nhân chủng học. Cuộc di cư này cũng đã đem theo nông nghiệp lúa nước và gia súc thuần hóa về tới Việt Nam và Đông Nam Á. B. Nguyên nhân của cuộc di cư hơn 4.000 năm trước của tộc Việt. Nhiều nghiên cứu đã cho thấy sự sụp đổ của nhiều nền văn minh tại bán cầu Bắc có nguyên nhân từ đợt hạn hán diễn ra vào khoảng 4.200 năm trước ngày nay. Sự kiện này đã tác động mạnh tới vùng nhạy cảm với khí hậu như vùng Dương Tử. Đợt hạn hán này đã khiến khí hậu trở nên khô hơn, nước ngầm cũng bị suy giảm, gây ra khó khăn lớn trong việc phát triển nông nghiệp
và tổ chức xã hội, dẫn đến sự sụp đổ của nền văn minh tại vùng Dương Tử, khiến tộc Việt phải di cư về lĩnh Nam, Việt Nam và Đông Nam Á. Nguồn gốc của người Việt trong đợt di cư này chủ yếu là từ cư dân nói tiếng Nam Á tại vùng trung tâm Động Đình của văn hóa Thạch Gia Hà. Bối cảnh lịch sử và quá trình nam tiến của tộc Việt. Tộc Việt có nguồn gốc từ người cổ có gốc Đông Nam Á di cư lên, phát triển đời sống của mình tại vùng Bắc Đông Á và Động Đình, Dương Tử. Họ sinh sống tại đây các vùng này rất lâu đời. Dòng di cư về phía Bắc không chỉ dừng lại vào thời điểm đầu của cuộc di cư, mà còn diễn ra trong khoảng thời gian sau đó, từ vùng Động Đình, Dương Tử lên các văn hóa ở phía Bắc. Sau đó, những tác động từ bối cảnh lịch sử, yếu tố khách quan từ điều kiện tự nhiên, tại các thời điểm khác nhau đã tạo nên một tiến trình nam tiến của tộc Việt. Trong khoảng thời gian từ 5.300 năm trước, cho tới trong thời Bắc thuộc, đầu tiên, thì chúng tôi muốn đề cập tới người tiền Việt tại vùng Bắc Đông Á. Họ sinh sống lâu dài tại vùng Bắc Đông Á, nhưng vì một lý do nào đó mà chúng ta chưa được biết, vào khoảng 5.300 năm trước ngày nay, người tiền Việt Bắc Đông Á đã di cư ngược trở về vùng Động Đình, Dương Tử, hợp nhất với cư dân nước Xích Quỷ của Kinh Dương Vương để hình thành tộc Việt. Đây là đợt nam tiến lần thứ nhất. Ở đây tôi xin mạn phép đoán thêm là do ở Bắc Đông Á lạnh quá, nên người tiền Việt di chuyển xuống phía Nam, ha ha. Vùng Bắc Đông Á trong thời điểm sau đó vẫn có cư dân tiền Việt sinh sống. Những người Bắc Á gốc Trung Á, xâm nhập vào vùng đồng bằng này, đã hợp nhất với người tiền Việt ở đây, để dần hình thành tộc người Hoa Hạ vào khoảng 4.500 năm trước. Thời điểm này, cũng có thể có dòng di cư của cư dân tiền Việt không chấp nhận sống chung với người Bắc Á mới xâm nhập, nên đã di cư về vùng Động Đình, Dương Tử. Tộc Việt sinh sống, phát triển tại vùng Động Đình, Dương Tử được hơn 1.000 năm, thì đã xảy ra hạn hán, khiến vùng Động Đình, Dương Tử không còn là nơi thuận lợi để sinh sống, nên vào thời điểm hơn 4.000 năm trước, cư dân tộc Việt đã di cư phần lớn để trở về Việt Nam, Đông Nam Á lục địa và hải đảo, trong đó nhóm nắm quyền lực cao nhất đã trở về Việt Nam. Đây là đợt nam tiến lần thứ hai, tới khoảng 2.700 năm trước ngày nay, trong bối cảnh chiến tranh, loạn lạc tại vùng Bắc Đông Á, và sự xâm lấn của các quốc gia gốc Hoa Hạ, thì tộc Việt lại tiếp tục di cư về phía Nam, với số lượng lớn di cư về Việt Nam, hòa hợp với người Nam Á đã về trước. Và liên tục thời gian sau đó, thì cư dân tộc Việt đã di cư về Việt Nam cho tới khá lâu sau thời gian Bắc thuộc, để tránh sự sát hại, cai trị và đồng hóa của người Hán. Trong số này có thể chiếm số đông là các gia đình quý tộc, do đối tượng này dễ bị người Hán thủ tiêu nhất khi cai trị người Việt. Nghiên cứu di truyền đã thể hiện rõ các dòng di cư vào các thời điểm 4.000 năm và 2.700 năm trước. Mô hình di cư ở Đông Nam Á thời tiền sử được Hugh Malcolm và các cộng sự xây dựng nên gồm hai lớp từ châu Phi tới Đông Nam Á vào khoảng 30.000 tới 60.000 năm trước, và từ Đông Á di cư ngược về cách đây 2.700 tới 4.000 năm. Do Việt Nam là mảnh đất có đông cư dân tộc Việt, và cũng là nơi có điều kiện phát triển tốt nhất, nên người Việt đã không dời đi đâu nữa. Những nhóm cư dân Việt trở về đã cùng với người Việt về trước đã bám trụ, đấu tranh để giữ gìn văn hóa, tiếng nói, và sau đó là giành lại được độc lập cho dân tộc, dần hình thành hình hài dân tộc Việt như ngày nay. Như vậy người Việt đã Bắc tiến một lần, sau đó Nam tiến chia thành nhiều lần, để hình thành tộc tiền Việt, và sau đó là hình thành dân tộc Việt. Chúng ta có thể thấy, dựa theo thuyết người Việt từ phía Nam đi lên, và đi ngược lại về Việt Nam, rất đáng tin cậy. Vấn đề nguồn gốc của người Việt đã trở nên rõ ràng, không còn rắc rối và bất định như các thời điểm trước đây. Những nghiên cứu di truyền, khảo cổ, ngôn ngữ, nhân chủng v.v. đã cùng góp phần vào xác định diện mạo quá khứ của dân tộc Việt cùng các dân tộc anh em. Người Việt có nguồn gốc từ tộc người tiền Việt, hay có các cách gọi khác như Miêu tộc, Viêm tộc, và tộc người tiền Việt có nguồn gốc sâu xa từ người cổ rời khỏi châu Phi. Họ đã có một tiến trình phát triển liên tục trong hàng chục nghìn năm, với sự di cư lên, xuống trong không gian vùng Đông Á, và trong giai đoạn muộn hơn,
người Việt là một kết quả tổng hòa của tộc Việt, di cư liên tục về Việt Nam trong nhiều giai đoạn. Các bạn vui lòng đăng ký, like, share kênh giúp mình để kênh ngày càng phát triển. Xin cảm ơn các bạn đã ủng hộ.